Thám tử bước xuống một cái và thụt chân thẳng vào xác của một gã khổng lồ. Chất dịch nhảy nhụa, dì ngược lên theo mắt cá, thấm vào bên trong giày. Toàn bộ da thịt thi thể đã hoàn toàn phân hủy, chỉ cần chạm vào là thịt rụng xuống. Hôm nay chúng ta đến với vụ điều tra hiện trường tội phạm, vụ án thi thể trong đống xác cổ. Địa điểm để tiến hành khám nghiệm hiện trường thì từ phía sau đống đồ chất cao ngất bỗng vang lên giọng nói của một người phụ nữ. Các anh đang làm gì trong nhà tôi vậy? Cảnh sát có mặt ai nấy đều sửng sốt, mọi người dò theo tiếng động, sâu trong lòng đống đồ vật phát hiện ra một người phụ nữ với hành vi kỳ lạ. Một tình huống hoàn toàn ngoài dự liệu lại xuất hiện trước mặt cảnh sát. Người phụ nữ này nhìn thấy thi thể đã phân hủy nặng nề kia. Đó là chiếc váy của Diana, đó là con gái tôi, đó là Diana bé nhỏ của tôi. Những cảnh sát có mặt đều rơi vào trạng thái bàng hoàng không hiểu nổi. Người phụ nữ này sống trong căn nhà này nhiều năm qua, tại sao lại để xác con gái ruột vùi lấp trong đống tạp vật? Mục sữa dần dần. Đúng lúc mọi người đang đầu óc đầy nghi vấn chưa tìm được lời giải, con trai của người phụ nữ vội vã từ nơi khác quay về hiện trường. Khi biết người xấu số chính là em gái mình, anh ta gần như sụp đổ hoàn toàn ngay tại chỗ. Tìm hiểu nguyên nhân thì ra, người mẹ già này mắc chứng tích trữ bệnh lý nặng, nhiều năm qua nhồi nhét đủ loại đồ vật chật cả căn nhà, hay có đồ đặc bị vứt đi, bà đều phản ứng dữ dội, chống đối quyết liệt. Vì vậy khi anh em lớn lên, cả hai vội vã rời bỏ ngôi nhà ngột ngạt, bức bối này để sống tự lập. Thế nhưng cả hai anh em vẫn không nỡ bỏ mặc mẹ sống một mình. Anh cả Jason đặc biệt thuê một nhà tâm lý học, hàng tuần đến nhà hỗ trợ tâm lý cho mẹ. Chỉ một tuần trước, nhân viên cộng đồng thông báo đồ vật tích trữ trong nhà đã vượt mức cho phép, tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ cực kỳ nguy hiểm. Em gái Anna không yên lòng để mẹ ở một mình, đặc biệt trở về quê giúp dọn dẹp đồ đạc trong nhà. Tưởng chỉ là công việc dọn nhà bình thường, vậy mà Anna còn trẻ tuổi lại bất ngờ biến thành một xác chết. Vụ án còn một điểm mờ đầy nghi vấn. Người em thứ ba trong nhà tên Ellie đã mất tích không rõ lý do từ nửa năm trước. Đã tìm thấy xác em gái thứ hai vùi trong đống đồ vật đang phân hủy, thì người em thứ ba mất tích liệu có đang bị giấu đâu đó trong những góc khuất của căn nhà này? Loại vết thương mang đặc điểm này là lần đầu tiên trong sự nghiệp pháp y gặp phải. Điều tra viên xịt thuốc thư viên đưa chủ nhà là bà Maxa về phòng thẩm vấn để hỏi cung. Cùng lúc đó, nhà tâm lý học Mia đang điều trị cho bà Maxa, nghe tin liền tức tốc đến. Gặp được điều tra viên, bác sĩ lập tức đứng ra biện hộ cho bà Maxa, xác nhận bà Maxa đúng là mắc chứng tích trữ, nhưng nhìn vào mọi biểu hiện, bà không có khả năng ra tay hại người. Trong sinh hoạt thường ngày bà hoàn toàn tự chăm sóc được bản thân, ngoài việc tự lo cuộc sống cá nhân, bà còn làm thủ thư tại thư viện địa phương, ứng xử với mọi người bình thường. Rất khó mà nghĩ bà có thể làm hại hay giết người. Nếu vậy thì tại sao bà ta lại có thể để mặc xác con gái nằm trong nhà suốt một tuần? Thấy điều tra viên vẫn còn hoài nghi, nhà tâm lý học tiếp tục giải thích thêm. Chứng tích trữ chia ra nhiều dạng khác nhau, bà Maxa mắc phải dạng nặng nhất, đã tiến triển thành mù môi trường. Nói đơn giản là thế này, sau nhiều năm sống trong môi trường bừa bộn hỗn độn, giác quan của bà Maxa dần quen với sự lộn xộn xung quanh, từ đó xuất hiện vấn đề bỏ qua thị giác có chọn lọc, những bất thường mà người bình thường nhìn thấy ngay. Trong nhận thức của bà như thể chưa bao giờ tồn tại. Chính vì vậy, dù xác con gái ở ngay trước mắt, bà cũng không nhận ra không phải cố tình giấu xác, mà là bệnh lý sinh lý khiến bà nhìn mà không thấy. Người ngoài đều tưởng những gì bà Maxa tích trữ toàn là rác rưởi vô dụng. Thực ra ngược lại, mỗi vật phẩm bà giữ lại đều mang theo ký ức một thời. Nhặt bất kỳ đồ vật nào lên, bà đều có thể hồi tưởng rõ nét từng kỷ niệm liên quan. Thậm chí một cây bút ai đó vô tình vứt đi, bà Maxa vẫn nhớ được cây bút này từng được cô con gái út Anna dùng qua. Trong phòng thẩm vấn, bà Maxa nhìn vào ảnh hiện trường của điều tra viên, vết máu còn in trên thảm. Những cuốn sách cũ được gói gọn lại, từng mảnh nhỏ, dần ghép lại thành những mảnh ký ức của ngày hôm đó. Lúc đó Anna đang trèo lên cao giúp sắp xếp sách vở, đống sách chất cao chợt chừng. Cảnh sát đưa ra phán đoán ban đầu, Anna chết do chảy máu sau chấn thương đầu. Người mẹ bị ảnh hưởng bởi bệnh tật không nhận ra, con gái đã qua đời. Đúng lúc suy đoán này được đưa ra, nhân viên kỹ thuật trở lại hiện trường kiểm tra lại đào lên được một thi thể thứ hai trong đống đồ phế thải. Khác với tình trạng thi thể của Anna trước đó, bộ hài cốt này đã phân hủy hoàn toàn, chỉ còn trơ xương. Dựa vào đặc điểm xương chắn hơi nhô ra phía trước và khung chậu hẹp, có thể xác định người chết là nam giới, hai tay bị trói bằng dải lụa đỏ đặt trên ngực. Theo hồ sơ hộ khẩu, chồng của bà Maxa đã mất cách đây 10 năm. Ban đầu người ta đoán bộ hài cốt là của chồng quá cố bà Maxa, sau đó pháp y giải phẫu xác định đã lật ngược hoàn toàn giả thuyết này. Tuổi sinh lý của bộ xương chỉ khoảng 17 tuổi, hoàn toàn loại trừ khả năng người chết là chồng bà Maxa. Thi thể không có vết thương sắc nhọn, không có vết gãy xương do ngoại lực, ngộ độc hoặc dùng thuốc quá liều, trở thành giả thuyết tử vong hàng đầu. Pháp y cưa phần xương vào ngoài, lấy mẫu tổ chức ít ỏi còn sót lại trong tủy xương để xét nghiệm. Kết quả xét nghiệm cho thấy mẫu chứa nồng độ thạch tín cực cao. Nguyên nhân thực sự cái chết của thiếu niên này là ngộ độc thạch tín. Tính chất cái chết là bị giết có chủ mưu, hoàn toàn khác bản chất so với cái chết tai nạn của Anna. Nhiều manh mối đều chỉ về chủ nhà Maxa với tư cách là nghi phạm chính, nhưng nhà tâm lý học điều trị cho bà Maxa không đồng ý với kết luận đó. Ông khẳng định bà Maxa chỉ mắc bệnh tâm lý liên quan đến tích trữ, không có xu hướng bạo lực hay tấn công người khác, cần có bằng chứng vật chất thực sự. Ngoài ra, không giữ lại đồ của con gái là điều cực kỳ bất thường, đến mức nhà tâm lý học cũng không giải thích nổi. Nick từ đó phán đoán
Ellie mất tích nhiều khả năng đã bị hại, thi thể được giấu bí mật ở đâu đó trong nhà. Lời vừa dứt, so sánh DNA được công bố, cảnh sát dựa vào cơ sở dữ liệu xác định danh tính 4 nạn nhân nam. Những người này từng ở cùng một trại giáo dưỡng trực quản lý, nguyên nhân tử vong đều là ngộ độc thạch tín. Từ đây manh mối đột phá của vụ án nổi lên. Người phụ trách trại giáo dưỡng đó chính là con trai bà Maxa Jason, và Ellie đang mất tích cũng đang làm việc tại cơ sở này. Tra qua hồ sơ lưu trữ có thể biết, 4 nạn nhân đều mất tích vào khoảng nửa năm trước. Lúc còn sống đều có quan người mẹ mắc bệnh tâm lý. Để che đậy toàn bộ tội ác, muốn chứng minh toàn bộ giả thuyết này, việc tìm ra Ellie mất tích trở thành nhiệm vụ phá án Ellie. Mặt khác, Nick một mình vào phòng ngủ cũ của Ellie, tiến hành khám xét. Căn phòng sạch sẽ gọn gàng, không tìm thấy bất cứ dấu vết bất thường nào. Phòng đã bỏ trống đã một thời gian khá dài, nhưng Nick không vì thế mà gác bỏ nghi ngờ. Bà Maxa đã tỉ mỉ lau dọn phòng con gái, còn phân loại đồ vật cá nhân cất gọn vào hộp lưu trữ. Đằng sau hành động bất thường này chắc chắn ẩn chứa điều gì đó. Để đào sâu tìm kiếm manh mối tiềm ẩn, Nick quyết định lục soát từng loại quần áo còn sót lại của Ellie. Sau khi tìm kiếm kỹ lưỡng, vật bất ngờ tìm thấy một đôi còng tay, bên trong vòng còng đang khóa chặt một người phụ nữ trẻ. Sau khi xác minh danh tính, xác nhận người phụ nữ bị nhốt này chính là Ellie đã mất tích nửa năm qua. Nhất định lấy lời khai từ Ellie để từ đó chốt bằng chứng phạm tội của em trai Jason. Nhưng sự thật Ellie nói ra khiến Nick sốc toàn tập. Chính mẹ tôi đã làm điều này với tôi. Cùng lúc đó, kỹ thuật viên vật chứng dựa vào thời gian Ellie mất tích, kết hợp với vết thâm tím trên cổ tay do bị trói lâu ngày, tính ra thời gian cô bị giam cầm đúng tròn nửa năm. Ngày qua ngày bám bao lâu sau, kỹ thuật viên đã phục dựng lại được số sản phẩm in trên đôi còng tay, đưa số đó vào hệ thống tra cứu hồ sơ sản phẩm. Người đăng ký mua đôi còng này thực tế chính là Jason, con trai bà Maxa. Manh mối này có vẻ chỉ thẳng nghi vấn về Jason, nhưng Nick lại đề xuất hướng suy luận khác. Bản thân Ellie làm việc tại trại giáo dưỡng, theo luật được cấp phép sử dụng còng tay, chỉ dựa vào nguồn gốc chiếc còng, không thể kết luận Jason là người ra tay giam cầm. Hơn nữa trong buồng giam, chỉ thu được dấu vân tay của đúng hai người là Ellie và bà Maxa. Bản thân Ellie cũng trực tiếp chỉ nhận người giam cầm mình chính là mẹ đẻ bà Maxa. Nick tạm thời xác định nghi phạm chính là người mẹ, bà Maxa. Cảnh sát bên cạnh không phản bác ngay lập tức suy luận này. Trong phán đoán của Nick, việc giam cầm và vụ án mạng liên hoàn, khả năng cao là mẹ con đã lên kế hoạch và thực hiện cùng nhau, nhưng mọi suy đoán cuối cùng đều cân bằng đầy bụi dày. Vết nước bọt còn sót lại ban đầu đã bị môi trường phân hủy hết, không thể lấy mẫu DNA có giá trị từ đó. Điều tra viên dựa vào đặc điểm của bà Maxa không bao giờ vứt đồ tích trữ, suy đoán cả cuộn lụa đỏ gây án vẫn còn lưu lại đâu đó trong nhà. Toàn bộ tổ điều tra quay lại hiện trường vụ án lần 2, đào sâu tìm kiếm. Cảnh sát trong đống đồ sâu tìm thấy một thùng thuốc diệt chuột. Thành phần chính của thuốc chính là thạch tín, thứ đã giết chết cùng liên quan đến vụ án, mà chính là người lâu nay xuất hiện với tư cách nạn nhân, được mọi người thương xót Ellie. Sự thật của mẹ, mỗi vụ giết người đều được Ellie lên kế hoạch tỉ mỉ, dụ dỗ nạn nhân uống thức uống có pha thạch tín, đứng nhìn đối phương trên tinh thần không ổn định, tâm trí không vững vàng, đương nhiên sẽ trở thành người bị đổ tội thay. Không ngờ quá trình gây án bị chính mẹ đẻ bắt quả tang. Bà Maxa tận mắt chứng kiến Ellie kéo lê thi thể vùi vào đống đồ vật để ngăn con gái tiếp tục gây thêm án mạng. Để siêu độ vong linh những thiếu niên vô tội bị hại, bà Maxa nhờ con trai mua còng tay chuyên dụng, từ tay còng đứa con gái đã vướng nhiều mạng người vào chiếc giường nhỏ trong buồng giam. Tưởng là giam cầm khắc nghiệt, thực ra là muốn dùng cách cực đoan để kéo lại đứa con gái đã lạc lối. Ellie bị giam cầm nhưng không hề có lòng hối cải, lòng chỉ còn lại oán hận và căm thù, đổ hết mọi bất hạnh của bản thân lên đầu người mẹ, không ngừng tố cáo môi trường gia đình bệnh hoạn đã phá nát mình, lấy đi người cha, để anh chị em bỏ đi, và đổ hết cho những lần ra tay giết người. Tất cả đều là lỗi của vết thương từ gia đình gốc, cũng xuất thân từ gia đình có vấn đề đó. Anh cả Jason vượt qua bóng tối quá khứ và sống ổn định, Ellie lại lấy sự thiếu hụt của gia đình làm cái cớ để mặc bản thân chìm đắm trong tội ác. Dù đôi tay con gái đã nhuốm đầy máu người, bà Maxa vẫn không nỡ buông bỏ Ellie hoàn toàn. Nhưng Ellie bị giam cầm lại chỉ lo mưu tính làm thế nào để người mẹ đang bệnh tật gánh tội thay cho mình.